Có một câu hỏi mà rất nhiều người đàn ông từng âm thầm tự hỏi chính mình, nhưng hiếm khi dám nói ra thành lời. Đó là liệu có phải càng kéo dài, người phụ nữ bên cạnh mình càng cảm thấy hạnh phúc, càng cảm thấy lên mây hay không? Và cũng chính vì suy nghĩ đó, không ít người đã tự ép bản thân phải lâu hơn nữa, tốt hơn nữa, mạnh mẽ hơn nữa, như thể tất cả giá trị của mình được đo bằng từng phút trôi qua trong im lặng, trong áp lực, trong sự cố gắng đến mức kiệt sức. Nhưng rồi, có một sự thật mà rất nhiều người chỉ nhận ra khi đã quá muộn, rằng thời gian kéo dài không phải lúc nào cũng mang lại điều mà họ nghĩ, và đôi khi, chính nó lại là thứ khiến mọi thứ trở nên xa cách hơn. Bạn có thể đã từng trải qua một đêm như thế, một đêm mà bạn nghĩ rằng mọi thứ đã diễn ra rất đúng, rất đủ, rất lâu, bạn không vội vàng, bạn kiểm soát, bạn kiên trì, bạn thậm chí còn cảm thấy tự hào vì mình đã làm tốt hơn những lần trước. Nhưng khi tất cả kết thúc, bạn quay sang nhìn người phụ nữ bên cạnh, và điều bạn mong chờ không xuất hiện. Không có ánh mắt ấm áp, không có cái ôm siết chặt, không có cảm giác gần gũi lan tỏa. Chỉ có sự im lặng, một sự im lặng kéo dài đủ lâu để bạn nhận ra rằng có điều gì đó không ổn. Và chính khoảnh khắc đó khiến bạn bắt đầu nghi ngờ chính mình, nghi ngờ tất cả những gì mình vừa làm. Nghi ngờ rằng có lẽ mình vẫn chưa đủ, vẫn chưa chạm tới điều mà người phụ nữ ấy thực sự cần. Nhưng rồi bạn không biết rằng vấn đề không nằm ở việc bạn chưa đủ lâu, mà nằm ở việc bạn chưa thực sự chạm vào cảm xúc của cô ấy. Bởi vì phụ nữ không cảm nhận bằng đồng hồ, họ cảm nhận bằng sự kết nối, bằng cảm giác được quan tâm, được lắng nghe, được nhìn thấy. Và nếu thiếu đi điều đó, thì dù bạn có kéo dài bao nhiêu phút, mọi thứ vẫn chỉ là một trải nghiệm trống rỗng. Một hành trình không có điểm đến, một khoảnh khắc mà cả hai cùng hiện diện về thể xác nhưng lại xa cách về cảm xúc. Có những người phụ nữ từng nói một câu rất đơn giản, nhưng lại khiến nhiều người đàn ông phải suy nghĩ rất lâu. Rằng điều họ nhớ không phải là thời gian kéo dài bao nhiêu, mà là cảm giác mà người đàn ông đó mang lại. Là cách anh ta nhìn họ như thể họ thực sự quan trọng. Là cách anh ta chạm vào họ không phải để hoàn thành một điều gì đó, mà là để cảm nhận. Là cách anh ta không vội vàng, không thúc ép, không biến mọi thứ thành một nhiệm vụ. Và chính những điều tưởng chừng nhỏ bé, đó lại là thứ tạo nên sự khác biệt giữa một trải nghiệm có cảm xúc và một trải nghiệm chỉ có thời gian. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao có những mối quan hệ không cần quá lâu nhưng vẫn khiến người ta nhớ mãi? Còn có những mối quan hệ kéo dài rất lâu nhưng lại trôi qua như chưa từng tồn tại, bởi vì thứ đọng lại trong ký ức không phải là thời gian mà là cảm xúc, không phải là bao lâu mà là bao sâu. Và nếu bạn không chạm được đến độ sâu đó, thì dù bạn có kéo dài bao nhiêu mọi thứ cũng chỉ dừng lại ở bề mặt. Có một nghịch lý rất thật trong đời sống mà ít ai nói ra, đó là những khoảnh khắc ngắn ngủi, nhưng chân thành lại có sức mạnh lớn hơn rất nhiều so với những trải nghiệm dài nhưng thiếu kết nối. Và nếu bạn từng nghe một người phụ nữ nói rằng chỉ cần như vậy thôi là đủ, thì hãy hiểu rằng họ không nói về thời gian mà họ đang nói về cảm giác, về sự trọn vẹn mà họ cảm nhận được trong khoảnh khắc đó. Một sự trọn vẹn không thể đo bằng phút hay giây, mà chỉ có thể cảm nhận bằng trái tim. Nhưng đáng tiếc là rất nhiều người đàn ông lại bỏ qua phần quan trọng nhất, đó là những gì xảy ra trước khi mọi thứ bắt đầu. Họ bước vào quá nhanh, họ nghĩ rằng chỉ cần bắt đầu là sẽ có cảm xúc, họ quên mất rằng phụ nữ cần thời gian để mở lòng, cần sự dịu dàng, cần cảm giác an toàn, cần những điều rất nhỏ như một ánh mắt đủ lâu để họ cảm thấy mình được chú ý, một cái chạm đủ nhẹ để họ cảm thấy mình không bị vội vã, một câu nói đủ chân thành để họ cảm thấy mình được quan tâm. Và chính những điều đó mới là nền tảng để mọi cảm xúc phía sau có thể phát triển. Nếu thiếu đi nền tảng đó, thì dù bạn có kéo dài bao nhiêu phút, mọi thứ vẫn chỉ là một chuỗi hành động không có linh hồn. Một trải nghiệm mà một người cố gắng còn một người cố chịu đựng, và điều đáng sợ nhất là sự chịu đựng đó thường diễn ra trong im lặng. Không lời than phiền, không sự phản đối, chỉ là một khoảng cách dần hình thành mà bạn không nhận ra cho đến khi nó đã quá lớn. Có những đêm mà người phụ nữ nằm quay lưng lại, không phải vì họ không muốn gần gũi, mà vì họ không còn cảm thấy kết nối. Họ không còn thấy mình thực sự ở trong khoảnh khắc đó nữa. Họ chỉ đang chờ nó kết thúc để được trở về với sự yên tĩnh, nơi họ không phải cố gắng cảm nhận một điều mà họ không thực sự cảm thấy. Và nếu điều đó lặp lại đủ nhiều lần, thì khoảng cách giữa hai người sẽ không còn là khoảng cách về thể xác, mà là khoảng cách về cảm xúc, một khoảng cách mà không thời gian nào có thể lấp đầy. Bạn có thể kéo dài thời gian, nhưng bạn không thể kéo dài cảm xúc nếu nó không tồn tại ngay từ đầu. Và ngược lại, nếu cảm xúc đã đủ đầy thì thời gian không còn là vấn đề, bởi vì mỗi khoảnh khắc dù ngắn cũng trở nên ý nghĩa, trở nên sâu sắc, trở nên đáng nhớ. Và chính điều đó mới là thứ mà phụ nữ thực sự tìm kiếm. Không phải là một người có thể kéo dài bao lâu, mà là một người có thể khiến họ cảm thấy như thế nào.
Có một điều mà nếu bạn nhận ra sớm, bạn sẽ thay đổi hoàn toàn cách nhìn của mình. Đó là phụ nữ không đánh giá bằng thời gian mà bằng cảm giác sau cùng. Họ nhớ cách họ được đối xử, họ nhớ cách họ được nhìn nhận, họ nhớ cách họ được quan tâm. Và nếu những điều đó đủ sâu thì họ sẽ không cần bất kỳ sự kéo dài nào để cảm thấy trọn vẹn. Và rồi đến một lúc nào đó, bạn sẽ hiểu rằng thứ khiến một người phụ nữ ở lại không phải là kỹ năng, không phải là thời gian, mà là sự chân thành, là cách bạn khiến họ cảm thấy mình có giá trị, là cách bạn khiến họ cảm thấy mình không phải là một lựa chọn tạm thời, mà là một người thật sự quan trọng trong cuộc sống của bạn. Và khi họ cảm thấy điều đó thì mọi thứ khác trở nên thứ yếu. Có những người đàn ông không cần cố gắng quá nhiều, nhưng vẫn khiến người phụ nữ bên cạnh luôn cảm thấy hạnh phúc. Không phải vì họ có gì đặc biệt, mà vì họ hiểu rằng cảm xúc không thể ép buộc. Họ hiểu rằng sự gần gũi không phải là một nhiệm vụ mà là một hành trình. Họ hiểu rằng điều quan trọng không phải là kéo dài bao lâu mà là kết nối sâu đến đâu, và chính sự hiểu đó khiến họ khác biệt. Nếu một ngày bạn nhận ra rằng dù mình đã cố gắng rất nhiều nhưng mọi thứ vẫn không như mong đợi, thì đừng vội nghĩ rằng mình chưa đủ. Hãy dừng lại một chút, nhìn lại một chút, lắng nghe nhiều hơn một chút, bởi vì có thể điều bạn cần thay đổi không phải là thời gian, mà là cách bạn hiện diện trong khoảnh khắc đó, cách bạn kết nối, cách bạn quan tâm, cách bạn khiến người phụ nữ bên cạnh cảm thấy mình thực sự được yêu. Và khi bạn thay đổi điều đó, bạn sẽ nhận ra một điều rất rõ ràng, rằng bạn không cần phải kéo dài nữa mà mọi thứ vẫn trở nên trọn vẹn hơn, sâu sắc hơn, ý nghĩa hơn, bởi vì bạn đã chạm được vào điều mà trước đây bạn luôn tìm kiếm nhưng chưa bao giờ thực sự hiểu, đó là sự kết nối thật sự giữa hai con người. Đến cuối cùng, thứ động lại trong một người phụ nữ không phải là bạn đã ở bên họ bao lâu, mà là bạn đã khiến họ cảm thấy như thế nào. Họ có cảm thấy mình được yêu không? Họ có cảm thấy mình được trân trọng không? Họ có cảm thấy mình quan trọng không? Và nếu câu trả lời là có thì dù thời gian có ngắn họ vẫn sẽ nhớ, vẫn sẽ muốn ở lại, vẫn sẽ cảm thấy đủ. Còn nếu câu trả lời là không thì dù bạn có kéo dài bao nhiêu mọi thứ cũng sẽ trôi qua mà không để lại dấu vết. Vì vậy, nếu bạn từng tin rằng càng lâu thì càng tốt thì có lẽ đã đến lúc bạn cần nhìn mọi thứ theo một cách khác, một cách sâu hơn, thật hơn, chân thành hơn, bởi vì điều giữ chân một người phụ nữ chưa bao giờ là thời gian, mà là cảm giác mà bạn để lại trong họ. Một cảm giác đủ sâu để họ không thể quên, đủ thật để họ muốn ở lại, và đủ ấm để họ không còn cảm thấy cô đơn ngay cả khi ở bên cạnh bạn. Và khi bạn hiểu được điều đó, bạn sẽ không còn bị ám ảnh bởi thời gian nữa, bạn sẽ không còn cố gắng kéo dài một cách vô nghĩa nữa. Bạn sẽ bắt đầu trân trọng từng khoảnh khắc, từng cảm xúc, từng sự kết nối, và chính lúc đó bạn mới thực sự hiểu thế nào là sự gần gũi đúng nghĩa. Không phải là kéo dài bao lâu mà là chạm sâu đến đâu, không phải là chứng minh điều gì mà là cảm nhận điều gì, không phải là cố gắng bao nhiêu mà là chân thành bao nhiêu. Bởi vì cuối cùng, thứ khiến một người phụ nữ cảm thấy hạnh phúc không phải là thời gian, mà là cách bạn khiến họ cảm thấy trong suốt khoảng thời gian đó. Và nếu bạn có thể mang lại cảm giác ấy, thì bạn sẽ không cần phải chứng minh gì nữa, bởi vì chính cảm xúc của họ đã là câu trả lời rõ ràng nhất cho tất cả.